Dạ, cảm ơn Phan. Cảm ơn Phan nhà cỏ nha. Con cảm ơn chú. Quý vị quá là tuyệt vời luôn. Trời ơi, tuy nhiên tình cảm này làm sao mà có thể nhận được hết đây. Team FC và Công Thanh cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn Team FC. Cảm ơn Phan. Cảm ơn con gái nghe Sunny. Đâu mẹ ngồi đâu, mẹ ngồi đâu, cứ ngồi với mẹ nha. Ok, ủa gì vậy? Sao? Sao con muốn gì? Con muốn cái gì? Rồi, ok, cảm ơn con gái nha. Rồi, giờ xuống dưới nghe nhạc nha con.